Hello, như thường lệ những các bạn đang lần đầu coi kênh của chị Nhi. Chào mừng em đến với Nhi Lê Team, Nhi Lê YouTube channel, Nhi Lê cộng đồng Nhi Lê. Tất cả những cái gì liên quan đến Nhi Lê. Chúng ta bắt đầu câu hỏi của ngày hôm nay. Câu đầu tiên, nếu em cần ít hơn thì em tập trung cái em cần trước đã. Bây giờ cái em cần em còn chưa có mà em đòi cái em muốn. Bây giờ chị nói đơn giản, chị là phụ nữ. Nếu chị nói với em cái chị muốn nhiều cái đó. Ví dụ như giờ chị có một tủ giày, chị có một tủ quần áo, chị có một tủ túi xách rồi. Chị có muốn hơn không? Tất nhiên chị muốn chứ. Nhưng mà chị muốn để làm gì? Chị muốn để mặc cho đẹp vậy thôi. Nhưng mà chị có cần những cái đó không? Không, chị không cần những cái đó. Đúng không? Nhưng mà tại sao chị muốn những cái đó? Tại vì bây giờ chị đã đủ những cái chị cần. Chị đã có đồ ăn lên bàn, chị đã có xe đưa đón đi lại, chị đã có bạn bè xung quanh, chị đã có con, rồi chị có cái mái cha thân. Nói chung là chị đã có hết những cái chị cần rồi. Thì bây giờ mới có thời gian để nghĩ đến cái mình muốn. Là mình muốn đi du lịch, mình muốn đi tìm hiểu, mình muốn học những cái mới. Thì đó là gọi là mấy cái mình muốn. Nếu bây giờ em còn chưa làm được có mức lương mà để được cái em cần thì đừng có nghĩ đến cái chị em muốn. Tại vì em muốn nó chỉ là ước mơ thôi. Nếu như em ước mơ hoài mà em không có chịu take action, tại vì những cái người mà người ta có được cái người ta muốn, người ta phải trả giá nè, người ta phải take action, người ta phải hành động rất là nhiều. Ví dụ như ngoài cái thời gian mà em đi làm ra, sau cái giờ đó 5 giờ đến 9 giờ em làm gì, nếu bây giờ em vẫn nói với chị em đi ăn uống trà sữa, trà chanh chém gió, thì làm sao mà em có thể tập trung vô cái chuyện là em kiếm tiền hơn. Em biết em sống á, từ hồi nhỏ đến lớn á, em va chạm với rất là nhiều người, và nhờ cái va chạm đó nó hình thành em cái thực tại, cái cánh cửa thực tại mà em nghĩ là em biết. Đó là nhờ những người xung quanh em. Những người xung quanh em là gồm có nè, thầy cô nè, ông bà, cha mẹ, cô dì chú bác, thậm chí cả ông bà hàng xóm, bạn bè trên lớp của em. Những cái người đó là những người hình thành nên được cái nhìn của em về cuộc sống ngày hôm nay. Ví dụ như em có ông hàng xóm mà suốt ngày nói tự hào về chiến tranh đi chẳng hạn, trong đầu em lúc nào nghĩ em cũng nghĩ có một chút gì đó lâu lâu nó nhói lên cái là em rất là tự hào em là người Việt Nam rồi thắng Mỹ. Ví dụ thôi nha. Những cái này khi mà em lớn lên á, em đi vô thành phố chẳng hạn, hoặc em đi qua một đất nước khác, hoặc em đi vô một cái môi trường mới, nó là một cái dạng như là cái đối đầu của cái niềm tin em đang có. Bởi vì nó tốn rất là nhiều thời gian. Thì làm sao để em sàng lọc những cái em đã biết, và những cái em sắp biết, và những cái em sắp học, và những cái em muốn biết bây giờ, để cho em có thể cân bằng được, để em biết được là em không có quá nghe theo nhóm người này hoặc nhóm người này hoặc nhóm người này. Em vẫn bảo vệ cái lập trường, cái tư tưởng của em, nhưng mà em vẫn đi theo được đúng con đường mà em muốn. Thì nên điều đó là nhiều khi mình confuse lắm. Mình đi ra đường thấy người ta đăng Instagram đủ thứ hình hài, đủ thứ chuyện người ta, mình thấy trời ơi sao cuộc đời người ta hạnh phúc quá vậy, ví dụ như vậy. Hoặc là người ta đăng những cái chuyện lên Facebook thì trời ơi sao cuộc đời người này người kia hạnh phúc quá vậy, sao mình không có những cái đó, ví dụ như vậy. Cái cách duy nhất để mà em cân bằng lại chỉ có thể bày em nhìn mỗi lần mà em, trước khi em muốn trả lời một ai đó, hoặc trước khi em làm một cái quyết định gì đó, hít một hơi thiệt sâu vô. Hít một hơi thiệt sâu nha. Sau đó em suy nghĩ kỹ là cái quyết định này nó có ảnh hưởng gì đến cuộc sống của em hay là của cái người xung quanh em hay không. Nó rất là quan trọng. Tại vì đôi khi mình quyết định một cái gì đó, mình nóng giận một cái gì đó, mình nói ra một từ gì đó, thường là ít khi suy nghĩ lắm. Em nhìn những người cãi lộn với nhau này, giận dỗi nè, hay là nóng tính, cái đó gọi là hot temper đó. Hồi xưa chị cũng vậy, hồi trẻ chị cũng từng có thời kỳ như vậy. Thì nó rất là nguy hiểm. Tại vì khi mình nói ra mình không có ý đó, nhưng mà vì mình muốn sát thương người ta bằng ngôn ngữ, mình dùng cái cách đó và sau đó mình hối hận, ví dụ như vậy. Và đó là một trong những cách mà em làm ảnh hưởng đến cái xung quanh em, và sau đó em đánh giá bản thân mình. Để cân bằng được cái điều đó, em luôn phải dành thời gian để hít thở, để suy nghĩ, để trả lời, và phải calm mình xuống, có nghĩa là phải dịu mình xuống. Nó rất là khó cho nên nó phải tập. Không, nó rất là khó cho nên mình phải tập. Tại vì nếu mình không tập, mỗi lần mà ai mình nói cái câu gì mà xúc phạm em một cái, tập thói quen là không trả lời ngay lập tức. Ví dụ như ai mình đang đi ngoài đường nói cái con bé này mày đi cà tưng vậy, hay ngày xưa kìa em bà rảnh bà làm gì bí kiếm chuyện tôi đi, sao im lặng không nói gì hết, hít một hơi vô thở ra. Em sẽ thấy cái câu đó nó cũng không có nghĩa lý gì đó, em cười cái em đi đời nó là vậy đó. Khi mà em tập được tới lên cái cảnh giới đó thì chị bảo đảm và em là em có thể cân bằng bản thân mình với lại cái thực tế được.
Tại vì thực tế những cái mà mọi người quanh em làm cho em vui, làm cho em buồn, làm cho em đau khổ, làm cho em muốn khóc, làm cho em muốn tức, làm cho em muốn nổi điên, tất cả là từ những người xung quanh em. Cái đó không phải tự em, còn một mình em ở trong cái phòng đi chẳng tức ai hết. Em ở trong cái phòng đó một mình em từ giờ đến cuối đời có ăn uống đầy đủ, không tức gì hết. Sự thật nó là vậy, bởi vậy nên người ta mới lên núi ở là vậy đó. Cho nên là hãy tập cái cách là hít thở khi mà nghe một cái information, một cái thông tin nào đó, và để cho cái đầu mình nó có thời gian dịu xuống để mà lắng nghe, để mà giải quyết cái vấn đề đó một cách đúng. Làm việc nhóm như thế nào cho hiệu quả, chị bày với em với anh chị. Đầu tiên em phải tìm những cái người bạn mà chung chí hướng với em, người ta có cùng suy nghĩ với em. Nếu như em đi làm việc trong công ty thì too bad, tại vì cái đó là em phải chọn người sếp giỏi. Sếp của em mà nếu của Bắc thì chị nói thiệt là em nên đi tìm công việc khác, và phải khi em đi xin phỏng vấn việc á, em phải nghe coi cái người sếp này em có thể làm chung với họ được không, họ có làm cho em nể được không. Xong sau đó em mới bắt đầu dần dần em mới biết được là nếu em làm việc cho người sếp này thì sẽ có cái kết quả như vậy nè. Rồi khi em làm chung bạn bè, chị nghĩ cái này là cái khó nhất của người Việt Nam, đó là thẳng thắn và nói chuyện không có nhục mạ, không có hạ thấp nhau. Nếu như em muốn làm việc chung với nhau thì em phải biết thẳng thắn, nhưng mà em phải có những cái người có thể chịu được cái sự thẳng thắn đó và góp ý cùng nhau. Cái này nó rất là khó. Em không thể làm việc hiệu quả, làm việc nhóm hiệu quả mà chỉ có một mình em coi video của chị được. Ví dụ như vậy. Nếu em muốn những người khác mà cùng làm việc chung với em mà có năng suất hiệu quả cao thì mọi người phải cùng học một thứ, mọi người phải cùng có cùng một tư duy và phải có cùng một kiến thức. Đó là lý do tại sao chị Nhi nói là mọi người nên chia sẻ những cái kênh, cái video của chị Nhi là vậy á. Nếu như em muốn ai đó làm việc chung với em muốn ai đó kết bạn với em muốn ai đó yêu em cũng vậy, thì chí ít em cho người ta biết được tại sao em có cái tư duy như vậy, tại sao em có cái suy nghĩ như vậy, tại sao em tích cực được như vậy, tại sao cuộc đời em ngày nào em cũng vui vẻ được như vậy. Tại vì khi em chia sẻ được cho người ta cũng sẽ bắt đầu nhận ra là thật ra vẫn có những người có thể vui được như vậy, vẫn có những người tích cực như vậy, mình cũng có thể làm việc chung với nhau rồi cùng nhau tiến bộ lên như vậy. Bởi vì tất cả nó đều là tư duy hết, và cái tư duy đó chị không thể bày cho một mình em, mà em phải là người dẫn đầu để mà em hướng dẫn lại cho bạn bè em nói mày coi cái chị Nhi đi, chị Nhi bày mấy cái này hay lắm và tao thấy tụi mình nên coi, xong làm việc nhóm chung với nhau cho nó có hiệu quả. Tại mình nghĩ tích cực thì cái nhóm của mình nó sẽ làm việc nó hiệu quả đây. Em nhìn bất cứ một tập đoàn nào thành công trên thế giới em coi đi, em tìm hiểu đi, tiếng Anh tiếng Việt không cần biết, em tìm hiểu không có một công ty, không có một tập đoàn, không có một tập thể nào mà thành công mà chỉ có một con người thôi. Em tìm hiểu đi, chị bảo đảm với em luôn, chị thề với em, chị chưa bao giờ bước ra đường mà chị thấy một người bạn nào của chị mà tỷ phú mà giàu mà nói với chị là tao được mình, tao giàu, tao là tỷ phú. Bạn chị lúc nào cũng nói không, tao ngày hôm nay tao đứng được vị trí của này là cả một cái nhóm ở phía sau làm việc support cho tao, cộng sự của tao, những người tin tưởng tao, những cấp dưới của tao, những người yêu thương tao, ủng hộ tao, những người mà trân trọng tao và tao đối xử với họ như gia đình. Đó là cái sự thật của thành công. Cho nên em muốn làm việc nhóm hiệu quả, em phải là người đầu tiên xây dựng cái nhóm đó cho em trước. Kết bạn, tìm những người bạn cùng chung chí hướng của em. Đừng có quên nhấn like, share và subscribe nghe. Mê thì đừng có quên là nhấn dưới cái khung mô tả này nè. Tham gia Nhi Lê Foundation nè, tham gia Nhi Lê Team nè. Ai mà muốn học cá nhân với Nhi, đường link cũng ở dưới luôn. Rồi, thế thôi. Bye mọi người, gặp lại mọi người trong những cái live